Chào mọi người nhé, sau đây mời mọi người theo dõi cái quy trình thiết kế một sản phẩm in 3D của mình. Hôm nay mình có in một sản phẩm, đấy là cái mặt nạ nhé. Sản phẩm này thì có file sẵn rồi. Cái quy trình này là cái quy trình mình sắp xếp lại và set up các cái thông số để in nhé mọi người nhé. Nếu mọi người cần cái file in 3D này thì mọi người cứ nhắn tin cho mình nhé. Mình sẽ chia sẻ cái file hoàn chỉnh cho mọi người để mọi người có thể in được một sản phẩm giống như của mình nhé.